Sau sự thành công của The Last Naruto The Movie vào ngày 6 tháng 12 năm 2014 với cái kết vô cùng mãn nhãn để khép lại trọn vẹn câu chuyện về cuộc hành trình của Naruto, mở ra một trang sử mới về truyền nhân tiếp theo của cậu, không ai khác chính là đứa con trai Uzumaki Boruto. Được đăng tải lần đầu tiên vào tháng 5 năm 2016 trên tạp chí Weekly Shonen Jump và được đăng tải trên tạp chí V-Jump kể từ tháng 7 năm 2016 cho tới thời điểm hiện tại. Tưởng chừng đây sẽ là một cú hit tiếp theo có thể tiếp nối những di sản của Naruto. Tuy nhiên, Boruto, Naruto Next Generations lại là một nỗi thất vọng vô cùng lớn với những fan chân chính của Naruto, đặc biệt là phần anime. Vậy nguyên nhân nào khiến Boruto trở nên mất điểm với các fan của Naruto đến vậy? Hãy cùng Anime Rewind mổ xẻ series này nhé! Lưu ý, video này sẽ có thể khiến những bạn là fan của Boruto cảm thấy khó chịu. Vì vậy, bạn có thể ngưng video nếu bạn cảm thấy không thích điều đó. Còn nếu không bận tâm với nội dung của video mà chỉ muốn nghe giọng của mình thì giờ chúng ta vào video thôi. Trước khi chê một cái gì đó, chúng mình sẽ cố gắng tìm ra được điểm gì để cứu vớt được tác phẩm này. Xét trên góc nhìn khách quan mà nói, Boruto không thật sự tệ. Thậm chí ý nghĩa của Boruto có phần xúc tích, trực quan hơn so với phần tiền nhiệm của nó. Ta hoàn toàn có thể cảm nhận rằng tác phẩm đang tập trung vào việc phát triển mối quan hệ cha con và tầm quan trọng của việc chăm sóc giáo dục con cái. Điều này rất dễ thấy thông qua cách mà mối quan hệ của hai cha con Naruto phát triển, hay trong việc Naruto tiếp nhận Kawaki và đồng cảm với cậu bé. Bên cạnh nội dung ý nghĩa được đầu tư khá tốt, phần hình ảnh của Boruto cũng ngày càng tiến bộ và có hồn hơn trước. Nhiều nhân vật cũ được đưa vào Boruto cũng khiến độc giả phấn khích theo dõi tác phẩm. Với cương vị là truyền nhân nối tiếp phần tiền truyện, Boruto đã làm khá tốt về việc chiều lòng các fan hâm mộ của Naruto. Càng về sau, Boruto cũng hé lộ được nhiều bí ẩn và thu hút sự tò mò quan tâm của người xem, đặc biệt là những bí ẩn về gia tộc Otsutsuki. Đó có lẽ là những gì mà chúng mình có thể cứu vớt được cho tác phẩm này. Như tiêu đề của video, chúng ta sẽ đi chỉ ra những nhược điểm mà bộ phim mang lại. Đầu tiên hãy nói về cốt truyện đi. Ngay từ tập đầu tiên của phim, chúng ta được giới thiệu về cuộc chiến giữa Boruto và người bạn, người anh em của cậu Kawaki. Nhìn sơ qua cũng có thể lờ mờ đoán được, cuộc chiến này là tái hiện lại cuộc chiến giữa Naruto và Sasuke ở thung lũng tận cùng. Đồng nghĩa với việc định hướng của tác giả đảm nhiệm Boruto lúc bấy giờ là Kodachi Ukyo, muốn theo mô típ của Naruto trước đây. Nhưng cá nhân chúng mình lại cho rằng đây là một bước đi quá an toàn và có phần nghèo nàn trong sáng tạo. Cũng rất may mắn khi nhịp độ căng thẳng kịch tính ở Naruto vẫn được duy trì sang Boruto. Tuy nhiên mọi thứ cũng chẳng giữ vững phong độ được bao lâu. Những gì mà cốt truyện của Boruto thể hiện đang dần trở nên lạc đề, thiếu nhất quán. Điều này khiến người xem, đặc biệt là những fan của Naruto, cảm thấy khá hụt hẫng, vì họ tin rằng Boruto có thừa khả năng để có thể làm tốt hơn những gì mà nó đang thể hiện ở thời điểm hiện tại. Có lẽ điều an ủi duy nhất mà các fan anime nói chung và fan Naruto nói riêng có thể dành cho Boruto chính là những cuộc chiến giữa các nhân vật chính diện và phản diện. Không chỉ có nội dung cốt truyện được xây dựng đầu voi đuôi chuột cùng mạch truyện thiếu nhất quán, cách xây dựng nhân vật của Boruto cũng là điểm trừ rất lớn và là nguyên nhân chính khiến các fan của Naruto cảm thấy quá đỗi khó chịu. Chúng ta nhìn lại quá khứ một chút ở thời điểm Naruto vẫn đang ở đỉnh cao của nó. Có thể thấy cách xây dựng nhân vật của Naruto thực sự rất có chiều sâu. Từ phản diện đến chính diện, mỗi người trong số đó luôn mang một tính cách riêng, quá khứ, bối cảnh, mục tiêu rõ ràng. Có thể nói cách xây dựng nhân vật của Naruto đã được Kishimoto Masashi làm rất tốt, mặc dù số lượng nhân vật trong tác phẩm không hề nhỏ. Nhưng ở Boruto, gần như mọi thứ chỉ tập trung phát triển một vài nhân vật nhất định, còn lại với nhân vật khác gần như chỉ là diễn viên quần chúng vào cho đủ đội hình. Từ những tập đầu tiên, Boruto đã có cho mình một lượng nhân vật khá phong phú nhờ việc thừa hưởng từ Naruto. Tưởng chừng đây là lợi thế để giúp Boruto dễ dàng phát triển. Tuy nhiên mọi chuyện hoàn toàn không dễ dàng như vậy. Như đã nói ở trên, vì xây dựng mạch truyện thiếu đi sự nhất quán, khiến sự phát triển nhân vật chính trở nên khó khăn hơn, chứ đừng nói đến chuyện xây dựng nhân vật phụ một cách có chiều sâu. Ngoài ra, việc xây dựng các nhân vật ở thế hệ cũ có phần lép vế hơn rất nhiều so với thế hệ mới cũng là điểm trừ rất lớn ở Boruto. Chúng ta có thể biện hộ rằng việc thế hệ cũ nên lùi bước về phía sau để thế hệ mới phát triển là hiển nhiên và cần thiết. Nhưng không phải vì vậy mà dìm họ đến mức mất đi đất diễn. Trong Naruto, những thế hệ cũ luôn có một chỗ đứng rất rõ ràng, thậm chí chính họ là người ảnh hưởng trực tiếp đến các tuyến nhân vật thuộc thế hệ mới. Thì cứ cho là những thế hệ cũ trong Boruto đều là những nhân vật quá quen thuộc với chúng ta trong Naruto đi, và chúng ta đã biết rất rõ về sức mạnh của họ như thế nào. Còn ở Naruto, những thông tin về thế hệ cũ đều là con số 0, và chỉ khi tác phẩm này ra mắt, quá khứ cũng như sức mạnh của họ mới được bộc lộ. Vì vậy mà các thế hệ cũ trở nên có đất diễn hơn so với Boruto.
Nhưng thay vì để thời lượng xuất hiện của các thế hệ cũ ít đi và dần chuyển giao việc giải quyết vấn đề cho thế hệ mới, Boruto vẫn để nhân vật cũ xuất hiện khá nhiều và sức mạnh của họ cũng giảm sút không có chỗ nào ngóc đầu lên được. Đặc biệt là nhóm ngũ đại Kage, khi ngoài Naruto may ra có thêm Gaara thì những thành viên còn lại gần như chẳng có gì là mạnh mẽ cả. Thậm chí một vài người trong số họ còn chẳng ra dáng một Kage một chút nào. Điều này khiến các fan Naruto không khỏi tức giận và quay lưng với bộ phim này. Nếu hơi mệt mỏi về Boruto và muốn tìm kiếm điều gì đó hoài niệm về Naruto thì hãy ghé thăm qua Sama Shop để tậu ngay những tấm poster với kích cỡ 50 x 35 cm, được làm bằng giấy craft vàng dày, phong cách cổ điển, chất lượng cao, sờ vào là chỉ có thích. Với nhiều mẫu poster Naruto để lựa chọn mà giá cả lại rất hạt rẻ, chỉ 13k một tấm. Nhanh tay click vào đường link bên dưới để mua nhé. Ngoài việc xây dựng nội dung và nhân vật rất nghèo nàn, thiếu chiều sâu, không tương xứng với khối lượng tài nguyên sẵn có từ trước, Boruto cũng mang đến cho chúng ta sự thất vọng ở chính thứ được gọi là nhẫn cụ khoa học. Tại sao nhẫn cụ khoa học lại cho là sự thất bại của Boruto? Bởi nếu xét theo bối cảnh lúc bấy giờ, Boruto đang trong thời kỳ công nghiệp hóa hiện đại hóa, việc nhẫn cụ khoa học sinh ra là hết sức bình thường, thậm chí còn cần thiết. Tuy nhiên nó lại vô tình làm phá hỏng những khái niệm cơ bản của một shinobi chân chính. Khái niệm này đã luôn được duy trì xuyên suốt cả series Naruto, từ phản diện cho đến chính diện, tất cả đều phải trải qua quá trình luyện tập gian khổ để trở nên mạnh mẽ hơn. Thậm chí một vài shinobi còn có thể hoàn thiện nhẫn thuật của thế hệ trước cũng chỉ nhờ quá trình luyện tập đó. Còn với thế giới Boruto, gần như các shinobi có xu hướng chuyển dần sang sử dụng nhẫn cụ khoa học nhiều hơn. Ngoài ra, những nhân vật phản diện trong Boruto đa số đều là con người, nhưng họ cũng được cải tạo lại với rất nhiều nhẫn cụ khoa học trên người. Điều này vô hình chung biến những trận chiến trong Boruto trở thành cuộc chiến giữa khoa học công nghệ với nhau, thậm chí là giữa khoa học và nhẫn thuật của một shinobi. Thiết bị đeo tay của shinobi, một trong những nhẫn cụ khoa học đầu tiên xuất hiện trong bộ truyện Boruto. Thiết bị này có thể giúp người dùng sử dụng thuật mà trước đó đã được lưu trữ trong hộp số. Vì vậy những người không thể dùng nhẫn thuật cũng có thể sử dụng chúng. Các loại nhẫn thuật có thể sử dụng với vũ khí này rất nhiều, bao gồm cả thủy độn, lôi độn, vân vân. Đến cả các nhẫn thuật cấp cao cũng có thể sử dụng dễ dàng. Thiết bị này giúp các shinobi không cần phải luyện tập nhẫn thuật, họ có thể sử dụng nó ngay lập tức. Với những người không có khả năng sử dụng ảo thuật và nhẫn thuật như Rock Lee, việc này sẽ rất tốt đối với họ. Nhưng đối với những người có khả năng sử dụng ảo thuật và nhẫn thuật, điều này vô hình chung khiến họ trở nên lười nhác trong phần luyện tập để cải thiện bản thân, một điều chưa từng xảy ra trong Naruto. Minh chứng rõ ràng nhất chính ở thằng con quý tử của ngài Hokage đệ thất, Uzumaki Boruto. Để cho cha thấy bản thân có thể làm được những gì, thay vì cố gắng luyện tập trong kỳ thi Chunin, Boruto lại chọn cách sử dụng nhẫn cụ khoa học để làm phao cứu sinh vượt qua bài thi, mặc dù cậu được đánh giá khá thông minh giống với ông nội của mình. Tiện nói về kỳ thi Chunin, chúng mình có cảm giác rằng phần thi này không còn quá quan trọng trong thế giới của Boruto nữa. Có lẽ nguyên nhân chính dẫn đến việc nó mất đi sức hút chính ở việc bối cảnh của Boruto lúc này là thời kỳ hòa bình giữa các đại cường quốc. Còn trong thời kỳ của Naruto, mối quan hệ giữa các cường quốc vốn đã không hòa thuận và liên tục có xung đột, đặc biệt là giữa Konoha và các cường quốc khác. Vì vậy kỳ thi Chunin trong giai đoạn này trở nên khắc nghiệt hơn rất nhiều so với thời đại của Boruto. Trong thời kỳ của Naruto, các kỳ thi Chunin được đánh giá là rất tàn bạo. Tại đây có một quy tắc là những người tham gia có thể chết bất kỳ lúc nào mà không ai phải đứng ra chịu trách nhiệm. Chúng ta có thể hiểu nó là việc đặt mọi thứ vào một mức độ nguy hiểm nào đó để mô phỏng thực tế của thế giới shinobi. Điều này được thể hiện rõ nhất ở Gaara, khi một mình cậu đã giết khá nhiều người vô tội tham gia kỳ thi Chunin tại Konoha. Trong thời kỳ của Boruto, các phần thi trong kỳ thi Chunin có phần nhân văn hơn rất nhiều. Mỗi làng tham gia phải có quy định hạ thấp mức độ khắc nghiệt xuống để giảm thương vong xuống nhỏ nhất có thể. Không có ninja chết, thậm chí sau đó không có ai bị thương nặng đến mức gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe sau này. Điều này đã giảm đi phần nào sự kịch tính cũng như tính cạnh tranh cao trong các kỳ thi Chunin. Nhưng có lẽ đỉnh điểm của sự phẫn nộ mà các fan Naruto dành cho Boruto có lẽ ở chính arc trở về quá khứ. Chúng ta đều đã rất phấn khích khi biết được Jiraiya sẽ quay trở lại, mang đến những hoài niệm một thời về người thầy, người cha của Naruto. Nhưng những gì mà nó làm được chỉ toàn là những vết sạn không hơn không kém. Thời điểm cặp thầy trò Sasuke và Boruto trở về quá khứ cũng chính là khoảng thời gian Tsunade mới chỉ nhậm chức vị trí Hokage trong làng. Đó cũng là khoảng thời gian Sasuke trong quá khứ đã rời làng và theo Orochimaru tìm kiếm sức mạnh để trả thù Itachi. Điều vô lý ở đây chính là sự xuất hiện của tiền nhân háo sắc Jiraiya, Naruto và Tsunade. Như đã nói ở trên, bối cảnh mà hai thầy trò Sasuke và Boruto tới là giai đoạn Tsunade lên làm Hokage đệ ngũ.
Trong phần Naruto, đây là thời điểm bà đang phải hoàn thành nốt đống giấy tờ trong văn phòng đến nỗi ngủ quên luôn tại đó. Thế nhưng trong arc quay về quá khứ ở Boruto, bà lại có thời gian để thuyết giáo Jiraiya và Naruto vì tội rình mò phòng tắm nữ. Lúc đầu chúng mình cũng nghĩ rằng có lẽ đây là mốc thời gian time skip giữa hai phần phim Dattebayo và Shippuden. Nhưng cho đến khi Tsunade còn nói rằng ngày hôm qua có một genin đã rời khỏi Konoha. Đối chiếu với mốc thời gian trong Naruto, đây là khoảng thời gian Sasuke rời bỏ làng ngày hôm sau, tức mốc thời gian Boruto và Sasuke trở về. Một nhóm gồm 5 thành viên Chunin gồm Choji, Neji, Naruto, Kiba và Shikamaru nhằm đưa Sasuke trở về làng. Có lẽ nói đến đây mọi người cũng đã nhận ra thế điểm vô lý trong đó rồi phải không? Khi mà Naruto cùng nhóm của cậu ta đang đuổi theo Sasuke, vậy rốt cuộc Naruto chúng ta thấy trong Boruto thực sự là ai? Chẳng nhẽ đây là một phân thân cậu để ở nhà rình mò phòng tắm nữ, còn bản thể chính thì đang đấm nhau với Sasuke. Khi xem đến đây chúng mình cũng tự hỏi bản thân rằng liệu tác giả của Boruto có theo dõi anime hay ít nhất là có theo dõi manga của Masashi Kishimoto hay không nữa luôn. Và đó là ý kiến của chúng mình về Boruto, Naruto Next Generations. Để công bằng mà nói, phần manga của Boruto không đến mức là quá tệ. Tuy nhiên những gì trên anime thể hiện có lẽ đã mất lòng lượng fan Naruto rất nhiều. Theo như thông báo từ trước, kể từ sau volume 13 tức chapter 51, Boruto sẽ được đảm nhiệm bởi Masashi Kishimoto. Mong rằng với sự trở lại của ông, Boruto sẽ có bước tiến thay đổi tích cực hơn so với trước. Có suy nghĩ của mọi người như thế nào về series này? Hãy để lại ý kiến cho chúng mình biết ở phần bình luận phía dưới nhé. Nếu bạn thích video của Anime Rewind, hãy để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Nhớ bấm nút subscribe kèm theo nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. See ya!